Sinh viên ký túc xá Mỹ Đình 2 tất bật thu dọn đồ đạc, chuyển chỗ ở để dành cho khu cách ly dịch Covid-19. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, 3 tòa nhà ở khu sinh viên Mỹ Đình 2 có thể làm khu cách ly tập trung cho khoảng 4.800 người. Thành phố Hà Nội bố trí tầng 1 và tầng 2 các tòa nhà dành cho cán bộ và nhân viên phục vụ khoảng 200 chỗ, còn từ tầng 3 đến tầng 21 sẽ làm khu cách ly tập trung. Hà Nội vừa quyết định thành lập khu cách ly tập trung tại 3 tòa nhà 21 tầng ở Mỹ Đình 2, dành cho 4.800 người trở về từ vùng dịch. Cả 3 tòa nhà được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thiết lập làm khu cách ly tập trung và là khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2. Mỗi tòa nhà này thì cao 21 tầng và tầng 1 là tầng hầm và có tổng số là 840 phòng. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết 3 tòa nhà ở khu sinh viên Mỹ Đình 2 có thể làm khu vực cách ly tập trung cho khoảng 4.800 người. Thành phố Hà Nội bố trí tầng 1 và tầng 2 các tòa nhà thì sẽ dành cho cán bộ, nhân viên phục vụ khoảng 200 chỗ, còn từ tầng 3 đến tầng 21 sẽ làm khu cách ly tập trung. Bộ Tư lệnh Thủ đô có trách nhiệm thành lập bộ máy, tổ chức quản lý vận hành khu cách ly tập trung này và dự kiến sẽ có 30 y bác sĩ đảm bảo y tế tại khu vực cách ly tập trung nhà ở Mỹ Đình 2. Và theo ghi nhận của nhóm phóng viên vào tối ngày 19 tháng 3, rất đông sinh viên sinh sống ở khu vực ký túc xá này hiện đang tất bật vận chuyển, thu dọn đồ đạc cá nhân để chuyển chỗ ở. Và những em sinh viên này cho biết trong khu ký túc tòa Nguyên Đơn 1 và Nguyên Đơn 2 sẽ cho phép sinh viên được ở lại, và những phòng nào trong hai khu vực này còn trống thì sẽ được bố trí cho sinh viên vào đây ở để lấp đầy. Còn tòa Nguyên Đơn 3 và Nguyên Đơn 4 thì các sinh viên sẽ chuyển đi, dành chỗ cho những người phải cách ly. Hình ảnh những em sinh viên tất bật chuyển chỗ ở để dành cho khu cách ly. Và một số sinh viên cho biết dù hơi vất vả nhưng tất cả đều sẵn lòng giúp đỡ để chính quyền có thêm chỗ cách ly trước diễn biến tình hình rất phức tạp của dịch Covid-19 như hiện nay. Và sau khi nhận được thông báo thì tất cả các sinh viên sẽ xuống tầng 1 tòa nhà mình đang ở để làm thủ tục di chuyển, chuyển đi và chuyển đến. Các sinh viên khi làm thủ tục thì sẽ cần để mang theo thẻ chứng minh thư, thẻ sinh viên và khai rõ thông tin cá nhân. Hình ảnh những sinh viên chen chúc làm thủ tục để chuyển chỗ ở ngay trong đêm ngày 19 tháng 3. Rất nhiều sinh viên đã phải gọi xe vận tải lớn để chở đồ, vận chuyển đến những nơi ở mới. Và theo một bạn sinh viên tên là Lê Trọng Hồng Trung cho biết, việc chuyển chỗ ở khá là gấp gáp. Mới đầu thì bạn cũng rất hoang mang về việc chuyển chỗ ở khá là gấp gáp. Nhưng ngay sau khi nhận được thông tin chính thức thì bản thân cậu cũng cảm thấy rất yên tâm, bởi ký túc đã có hướng dẫn, giúp đỡ, hỗ trợ nhiệt tình, cung cấp bao bì miễn phí cho sinh viên đóng đồ. Nhà nước cần thì mỗi công dân đều sẵn lòng ủng hộ mà thôi. Rất nhiều chuyến xe ba gác vận chuyển đồ của sinh viên đi lại tấp nập trong ngày đêm ngày 19 tháng 3. Sinh viên dọn đồ lúc nửa đêm, nhường ký túc xá làm khu cách ly tập trung. Sau khi chỉ đạo của thành phố, rất nhiều sinh viên từ quê lên Hà Nội dọn đồ khỏi ký túc xá Mỹ Đình và nhường phòng làm khu cách ly cho những người có nguy cơ mắc dịch Covid-19. Trưa ngày 19 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung ra quyết định lập khu cách ly tập trung tại khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm. Nơi đây thì gồm có 3 tòa nhà và tổng cộng là có 840 phòng, có thể đáp ứng chỗ ăn, chỗ ở tối đa cho là 4.800 người. Và ngay sau đó thì sinh viên tại 3 đơn nguyên là D3, D4, D5 đã có 24 giờ để chuyển đồ ra khỏi phòng. Và theo ông Nguyễn Hữu Hiếu, trưởng ban quản lý ký túc xá Mỹ Đình cho biết, hiện có khoảng 1.500 sinh viên ở cả 5 tòa. Ban quản lý đang tiến hành dồn sinh viên sang tòa D1 và D2. Khó khăn nhất là nhiều sinh viên đang ở quê, không thể tự thu dọn được. Vì vậy, ban quản lý đã mua thùng cát tông bao tải để đóng gói đồ đạc và ghi tên từng người ở, rồi niêm phong để tránh mất mát cho các bạn sinh viên. Sinh viên ở quê thì không cần xuống Hà Nội để dọn đồ. Ban quản lý sẽ đảm bảo độ an toàn cho tất cả các bạn. Theo em Ngô Thị Dung, sinh viên Học viện Kỹ thuật Quân sự ở D3 cho biết, khi đang đi làm thì nhận được tin nhắn phải chuyển đồ. Dung muốn tiếp tục ở lại với bạn cùng phòng nhưng không được, nên chưa quyết định sẽ chuyển sang tòa khác hay là chuyển ra ngoài. Một em sinh viên ở Đại học Tài nguyên và Môi trường đã phải vội vàng bắt xe từ Nam Định lên Hà Nội
để dọn đồ ngay trong buổi tối. Em cho biết cả phòng thì đã về quê hết, do nghỉ học quá dài nên đã không nhờ ai có thể giúp đỡ được, nên em đã phải bắt xe từ Nam Định lên tận Hà Nội. Còn trong khi đó thì Đào Thu Hà cùng với bố đã phải đi ô tô 7 chỗ lên ký túc xá Mỹ Đình để có thể chở hết đồ đạc mang về quê. Em cảm thấy không yên tâm khi gửi đồ ở lại và cũng không biết đến bao giờ mới đi học lại. Và trong 2 tháng vừa qua thì nữ sinh viên này ở nhà để nghỉ tránh dịch và học online. Còn trong khi đó ở nhà D1 thì Nguyễn Văn Tiến, sinh viên khoa lịch sử, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội, thì đang cùng bạn dọn đồ để đón thêm người mới vào ổ cùng. Tiến cho biết từ khi có dịch xảy ra thì phòng chỉ có 2 người, do những người bạn khác thì đã về quê hết. Tiến ở quê ở tận Kiên Giang, việc di chuyển rất khó khăn nên đã buộc phải ở lại. Còn theo sinh viên Đỗ Hữu Nam cho biết, mình được bạn nhờ đến giúp vì căn phòng 6 người chỉ có anh bạn ở lại. Và nếu chỉ dọn đồ cho một mình thì không sao, nhưng trong buổi chiều ngày hôm nay có đến 5 đến 6 người gọi điện nhờ chuyển giúp, nên chúng mình đã phải gọi điện nhờ những người khác qua ứng cứu, Nam cho biết. Và ngay trong tối ngày 19 tháng 3 thì ở các tòa nhà D1, D2 thì các nhóm bảo vệ đã rà soát lên danh sách các phòng chống để kiểm tra và đối soát. Việc dọn đồ đã diễn ra đến tận nửa đêm ngày 19 tháng 3. Và từ trưa ngày 20 tháng 3 thì Bộ Tư lệnh Thủ đô sẽ bố trí lực lượng vận hành, điều hành, phục vụ với khoảng 300 cán bộ nhân viên y tế ở đây. Sinh viên ký túc xá Mỹ Đình vui vẻ chuyển đồ và nhường phòng làm nơi cách ly cho người dân trở về từ vùng dịch Covid-19. Hàng trăm sinh viên ký túc xá Mỹ Đình đã vui vẻ chuyển đồ và nhường phòng làm nơi cách ly tập trung cho những người dân trở về từ vùng dịch Covid-19. Ngày 19 tháng 3 thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung ra quyết định lập khu cách ly tập trung tại khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Và theo đó thì khu cách ly tập trung phòng chống bệnh Covid-19 tại đây sẽ có quy mô khoảng 4.800 chỗ dành để cách ly tập trung, với 3 nguyên đơn được trang bị đầy đủ chăn, chiếu, dụng cụ cá nhân và một số người phục vụ an ninh y tế điều hành, tổng cộng là 180 người. Và theo đại diện của Ban Quản lý Ký túc xá Mỹ Đình cho biết, hiện tại ở đây có khoảng 1.500 sinh viên, tất cả 5 tòa. Ban quản lý đang tiến hành dồn sinh viên sang các tòa D1 và D2. Và ngay trong chiều ngày 19 tháng 3 thì rất nhiều sinh viên tại đây đã chủ động thu dọn đồ đạc và nhường chỗ cho người trở về từ vùng dịch Covid-19 để cách ly. Và ngay từ chiều ngày 19 tháng 3, rất nhiều sinh viên đã tích cực di chuyển đồ đạc khỏi các đơn nguyên nêu trên. Và theo đại diện của Ban Quản lý thì đến khoảng 17 giờ chiều ngày 19 tháng 3, Ban Quản lý đã hướng dẫn và tổ chức cho các em sinh viên chuyển đồ sang đơn nguyên 1 và 2 để nhường chỗ cho cách ly. Khu cách ly tập trung phòng chống dịch bệnh Covid-19 tại khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm sẽ có quy mô là khoảng 4.800 chỗ dành cho cách ly tập trung. Và từ trưa ngày 20 tháng 3 thì Bộ Tư lệnh Thủ đô sẽ bố trí các lực lượng đến vận hành, điều hành, phục vụ khoảng 300 cán bộ nhân viên. Tất cả các em sinh viên đều sẵn sàng di chuyển đồ đạc để nhường chỗ cho người dân trở về từ vùng dịch. Và đây là những hình ảnh phóng viên ghi nhận vào sáng ngày 20 tháng 3. Và trong sáng ngày 20 tháng 3 thì việc di chuyển vẫn đang được tiếp tục tiến hành. Ban quản lý ký túc xá sinh viên cho biết, khó khăn nhất là rất nhiều sinh viên thì đang ở quê, không thể tự thu dọn đồ đạc. Do đó thì chính ban quản lý đã phải tự mua thùng cát tông, bao tải để đóng gói đồ đạc, ghi tên từng người, rồi niêm phong để tránh mất mát. Ban quản lý sẽ tiến hành đảm bảo đồ đạc an toàn cho tất cả các em sinh viên. Theo ghi nhận của phóng viên thì hầu hết các em sinh viên đều rất vui vẻ chuyển đi và đồng lòng với chính quyền chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.